Bạn có đang gặp tình trạng tôm cá ăn yếu, chậm lớn, phân đàn không đồng đều, hệ số thức ăn cao nhưng tôm cá không đạt trọng lượng mong muốn? Giải pháp là gì? Hãy để Protein C Plus giúp bạn. Protein C Plus công thức chuyên biệt giúp tôm cá ăn khỏe, tăng trọng nhanh, giảm tỷ lệ hao hụt. Với 18% đạm tiêu hóa, kích thích thèm ăn, giúp tôm cá hấp thụ dinh dưỡng tối ưu. Vitamin C 15.000 mg tăng sức đề kháng, giúp tôm cá chống stress, giảm bệnh tật. Methionine và lysine giúp tôm cứng vỏ, cá chắc thịt, ngoại hình đẹp. Nâng cao giá trị thương phẩm. Bạn đã sẵn sàng nâng cao năng suất nuôi trồng chưa? Gọi ngay để đặt hàng Protein C Plus và trải nghiệm sự khác biệt. Đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận và chia sẻ để nhận thêm nhiều bí quyết nuôi trồng hiệu quả.